Xin chào quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn luôn luôn mạnh khỏe, may mắn và an khang. Tên của tôi là Vũ Đắc Kiên. Thì ở video thứ nhất, tôi đã giới thiệu với quý vị và các bạn đó là Covid-19, cách phòng chống bằng phương pháp khoa học. Vậy thì ngày hôm nay tôi sẽ nói chuyện với các bạn đó là Covid-19 với góc nhìn đó là góc nhìn tâm linh. Ở đây ngày hôm nay chúng ta không đề cập đến vấn đề mê tín dị đoan, mà chúng ta đang nhìn nhận nó ở góc độ đó là quy luật của vũ trụ. Mà quy luật của vũ trụ thì tất cả chúng ta đều biết, có ngày, có đêm, có mưa, có nắng, được sinh ra và mất đi. Một năm có 4 mùa: xuân, hạ, thu và đông. Cứ như vậy tiếp nối nhau theo quy luật của vũ trụ. Vậy chúng ta ở đây là những cá thể thì đều tồn tại hai mặt, đó là nghiệp tốt và nghiệp xấu. Nó cứ tiếp nối từ đời này sang đời khác, kiếp này sang kiếp khác. Mỗi đất nước cũng vậy, mỗi đất nước cũng đều có nghiệp của đất nước đó, và mỗi hành tinh cũng như thế các bạn ạ. Các bạn thử hình dung đó là quả bia. Khi quả trắng đập vào quả xanh thì quả xanh nhận được một lực từ quả trắng và di chuyển theo quỹ đạo chạm của quả trắng. Đó gọi là nghiệp. Và con người chúng ta cũng vậy. Trừ các bậc A-la-hán, các chư Phật, các đại Bồ Tát, họ đã hết nghiệp và nhập niết bàn vô dư. Nhưng có các bậc A-la-hán, họ cũng nhập niết bàn, nhưng còn dư nghiệp của tiền kiếp, thì đó gọi là nhập niết bàn hữu dư. Tất cả những thứ có hình tướng thì đều có tuổi thọ. Vậy thì virus corona nó là một sự thanh lọc của vũ trụ. Tôi, các bạn và chúng ta cũng nằm ở trong đó. Theo các nhà tâm linh thì nói rằng là đất nước của chúng ta đã hết nghiệp. Dù biết vậy, các bạn tin bao nhiêu %, không sao cả. Nhưng ở đâu đó thì chúng ta thu được một thứ sóng, một nguồn năng lượng tích cực vào bản thân chúng ta. Và chúng ta sẽ gì? Chúng ta sẽ nâng được sức đề kháng của chúng ta. Và để phát triển hơn nữa thì chúng ta lại phải xét lại cái gì? Cái video trước của tôi đó là gì? Tôi nói rằng là khi chúng ta tiêu diệt virus corona, phòng tránh hoặc là phòng ngừa nó bằng phương pháp khoa học, thì mọi người lại nói rằng là có nhiều người cho rằng là gì? Giết virus nó lại là gì? Là sát sinh. Cảm ơn một quan điểm tiến bộ đó. Nhưng thực chất ra virus nó không phải là một cơ thể sống, một sinh vật sống, mà nó chỉ là một đoạn protein được bao bọc một lớp lipid. Khi gặp môi trường thì nó tự nhân rộng ra. Nó không sinh ra virus con. Vậy thì chúng ta có thể là hoàn toàn dùng phương pháp khoa học để chúng ta tiêu diệt chúng. Cao hơn nữa thì chúng ta có thể nhờ sự tham vấn của chuyên gia y tế. Trong tâm linh thì chủ quan là một loại nghiệp tai hại nhất. Nó là một loại nghiệp tiếp diễn. Nó là một loại nghiệp cộng hưởng. Vậy thì để chúng ta bảo vệ được chúng ta, bảo vệ được người thân, bảo vệ được gia đình, chúng ta phải có sự chủ động. Đúng không? Nếu như chúng ta không có một cái sự chủ động đó thì chúng ta đã gì? Chúng ta đã hại chính bản thân chúng ta, chúng ta đã hại đến mọi người bên cạnh chúng ta,
Vậy thì khi chúng ta nhận định được như vậy rồi thì chúng ta sẽ gì? Chúng ta sẽ bảo vệ chúng ta như thế nào? Chúng ta sẽ bảo vệ những người thân, những người gia đình chúng ta và xã hội như thế nào? Khi chúng ta được sinh ra và sống trên cõi đời này, là người thì chúng ta cố gắng làm sao sống làm sao cho có ích, có ý nghĩa, mà nó không ảnh hưởng đến một tôn giáo nào cả. Sự giải thoát đó là một đường đi chung, mà nói thẳng thắn hơn là đỉnh cao của tôn giáo đó là một đạo. Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần trọng tâm, đó là phương pháp tâm linh. Nghe qua thì chúng ta thấy rất là huyền bí, có một cái gì đó nó ghê gớm, nhưng thực chất ra thì nó rất là khoa học. Bởi vì có những thứ không nhìn thấy, hoặc những trường hợp chúng ta không thể nhìn thấy, thì chúng ta cho nó là vô cùng ghê gớm và là vô cùng huyền bí. Thưa các bạn, tôi và các bạn, chúng ta không thể nhìn thấy không khí, nhưng thực chất chúng ta không thể nín thở được 3 phút. Vậy thì không khí không nhìn thấy được, nó như vậy, đúng không ạ? Nhưng nó vẫn luôn gì? Nó vẫn luôn tồn tại ở bên xung quanh chúng ta. Hay là chúng ta bật công tắc điện thì chúng ta chỉ nhìn thấy ánh điện nó phát sáng lên thôi, chúng ta không nhìn thấy được dòng điện chảy ở trong đó. Vậy thì chúng ta đã thấy được là gì? Cái sức mạnh đó, đó là cái sự không nhìn thấy đó, đó là một sức mạnh. Và gọi nó là gì? Gọi là sức mạnh không nhìn thấy. Nó là gì? Nó là hoàn toàn khoa học, bởi vì bản chất của nó có thực, đúng không ạ? Ngay cả các nhà ngoại cảm cũng vậy, họ có thể giao tiếp được với gì? Với các chư Phật, với các vị Đại Bồ Tát, các vị A-la-hán, nói chuyện được với thần thánh tiên thiên. Điều đó là gì? Điều đó là khoa học, bởi vì bản chất của nó có thực. Thì lúc này các bạn sẽ gọi nó là gì? Gọi nó là gì? Tâm linh cũng được, các bạn gọi nó là khoa học cũng được, mà các bạn gọi là khoa học tâm linh cũng không sao cả. Bởi vì mỗi cái hệ quy chiếu của chúng ta, mỗi một người khác nhau, nên chúng ta sẽ hiểu theo cách khác nhau. Nhưng cái kết quả mà chúng ta thu được thì nó là vô cùng lý thú, nó là ngoài sức tưởng tượng của chúng ta. Nó sẽ giúp cho chúng ta tinh tấn, sức khỏe dồi dào và có một sự hạnh phúc vô bờ bến. Vậy thì chúng ta đã thấy được là những điều ở trên nói về tâm linh thì nó là khoa học, bởi vì nó có chứa đựng những sức mạnh không nhìn thấy ở trong đó. Vậy thì trong một cái thời đại mà chúng ta đang có một cái văn hóa sống, đó là tự cách ly ở nhà để chúng ta phòng chống Covid-19. Virus corona nó là một cái gì? Nó là một văn hóa sống của chúng ta. Vậy thì ngày hôm nay thì để chúng ta sẽ trải nghiệm nó, thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn 3 cái phương pháp, đó là phương pháp xuyên suốt mà chúng ta có thể áp dụng được cho cuộc sống của chúng ta hiện tại, đúng không ạ? Sau này và mãi mãi. Mong rằng chúng ta sẽ có một cái cuộc sống tốt hơn về thể lực, tinh thần, trí huệ của chúng ta, và chúng ta an lạc hơn, hạnh phúc nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ đi sâu vào phân tích 3 vấn đề về 3 phương pháp này. Và sau đây thì chúng ta sẽ đến với cách hít thở. Cách hít thở này thì chúng ta sẽ hít thật sâu bằng 2 lỗ mũi của chúng ta, và đến khi chúng ta không hít được nữa thì chúng ta nén khí lại ở đan điền, cách rốn của chúng ta
3 ngón tay nằm ngang, tức là 3 cuốn. Và sau đó thì chúng ta sẽ từ từ thở cái hơi đấy ra. Vậy chúng ta sẽ làm cái cách này, đó là buổi sáng 9 lần và trước khi đi ngủ 9 lần. Còn đối với những người mà cao tuổi hoặc cao huyết áp thì chúng ta sẽ làm 2 cho đến 3 lần trên một ngày, thì sẽ giúp cho toàn bộ chúng ta có một sức khỏe tốt, lưu thông khí huyết và tăng cường sức đề kháng, giúp cho sức khỏe của chúng ta dẻo dai hơn với thời gian. Và để thực hiện thao tác này đúng chính xác, xin mời quý vị và các bạn hãy nhìn lên màn hình. Và sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta hít sâu. Vậy thì chúng ta hãy lấy hơi từ dưới chúng ta đưa lên. Và cái không khí này ấy, nó là cái không khí trong lành, cái không khí tốt, chúng ta hít vào trong cơ thể của chúng ta, trong phổi của chúng ta. Và chúng ta chúng ta nén lại ở đan điền của chúng ta, đó là 3 thốn, tức là 3 ngón tay nằm ngang. Và sau đó thì chúng ta thở những cái khí đen ra để chúng ta thanh lọc cái năng lượng của chúng ta. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào thực hành. Hít. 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 Vậy thì sau khi chúng ta hít thở không khí trong lành vào trong người của chúng ta, cảm thấy lồng ngực của chúng ta rất thoải mái, rất tuyệt vời, và đầu óc của chúng ta có cảm giác hai thái dương của chúng ta có một sự lưu thông khí huyết. Vâng, chúc quý vị và các bạn thành công. Và sau đây thì chúng ta sẽ đến với cách thứ hai, đó là múa cầu. Cái múa cầu nó là một động tác thể dục đơn giản, nhưng nó đòi hỏi chúng ta phải thao tác chính xác. Vậy để chúng ta thao tác được chính xác thì chúng ta chú ý những điểm sau. Đó là trước tiên là chúng ta sẽ chú ý đến tư thế của chúng ta. Đó là chúng ta múa cầu ở cái tư thế đứng là tốt nhất. Và khi đứng thì chúng ta hai chân chúng ta dang rộng bằng 2 vai. Và phần từ thắt lưng xuống đến chân, các bạn chú ý nhé, phần từ thắt lưng xuống đến chân chúng ta chắc chắn, và phần bàn chân chúng ta bám chắc vào mặt đất. Còn phần thứ hai, đó là từ ở thắt lưng này lên trên chúng ta thả lỏng. Còn tay của chúng ta, tư thế tay của chúng ta đưa ra vuông góc bằng ngực chúng ta, và cách giữa hai lòng bàn tay đó là 25 cm. Và bắt đầu chúng ta múa quả cầu, chúng ta uyển chuyển đưa từ dưới lên trên. Động tác này giúp cho chúng ta cân bằng âm dương, chúng ta thu năng lượng thanh nhiệt của vũ trụ. Và chúng ta chú ý đó là khi chúng ta múa thì cái cổ tay của chúng ta múa, chứ không phải cả cái khuỷu tay này. Cái cổ tay của chúng ta, các bạn nhìn này, cái cổ tay này. Đó. Chúng ta tụ tay lại. Và chúng ta tập một lúc thì chúng ta sẽ thấy rằng hai cái lòng bàn tay của chúng ta nóng lên. Nó cắn lòng bàn tay. Và để chúng ta tập cái cách này, chúng ta tập lấy vào buổi sáng 15 cho đến 30 phút là tốt nhất. Và tiếp theo thì cái điều chú ý mà chúng ta hết sức cẩn thận, đó là khi chúng ta tập xong là chúng ta đã thu được năng lượng của vũ trụ. Vậy thì chúng ta không được đi tắm ngay lập tức khi chúng ta tập xong, mà chúng ta phải chờ cái cơ thể của chúng ta nó nguội mồ hôi đi thì chúng ta mới được tắm.
như vậy sẽ rất tốt cho chúng ta. Và thưa quý vị và các bạn chắc chắn là đang hỏi câu thế thì cái năng lượng vũ trụ là cái gì? Và chút nữa thôi thì tôi sẽ nói chuyện với các bạn, phân tích cho các bạn năng lượng vũ trụ nó là cái gì. Vậy thì cái động tác múa cầu này, thưa với các bạn, là ngày hôm đó của các bạn nó tràn trề nhựa sống, nó tràn đầy sinh lực, bởi vì các bạn thu được năng lượng vũ trụ. Các bạn để thực hiện được động tác này chính xác, xin mời quý vị và các bạn hãy chú ý lên màn hình. Và bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách múa cầu. Đó thì hai chân của chúng ta dang rộng bằng hai vai. Bàn chân của chúng ta bám chắc xuống đất. Từ thắt lưng của chúng ta chắc chắn, và từ thắt lưng chúng ta trở lên thì chúng ta thả lỏng ra. Và hai tay của chúng ta để ra trước mặt. Bây giờ chúng ta thực hiện động tác múa cầu. Chúng ta thực hiện uyển chuyển động tác múa cầu từ dưới lên trên. Đó. Các bạn thả lỏng cổ tay các bạn ra. Chúng ta chú ý cổ tay chúng ta thả lỏng. Đó. Chân chúng ta ở dưới vững, nhưng ở trên chúng ta luôn uyển chuyển theo động tác của chúng ta tập. Và chúng ta hãy lim dim mắt, chúng ta theo cái động tác tập của chúng ta. Hoặc chúng ta có thể vòng rộng ra để chúng ta múa. Rồi, vừa xong thì tôi đã giới thiệu cho các bạn cách để chúng ta múa cầu để thu năng lượng thanh điển vũ trụ. Chúc các bạn có thật nhiều năng lượng thanh điển vũ trụ. Chúc các bạn thành công. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói đến vấn đề mà tôi đã nhắc, đó là tôi sẽ phân tích cho các bạn, đó là năng lượng thanh điển vũ trụ. Vậy thì ở đâu đó chúng ta vẫn luôn thường chúc nhau vào buổi sáng, đúng không ạ? Đó là gì? Tôi luôn chúc cho bạn đó là gì? Tràn trề năng lượng. Đấy. Đúng không? Vậy thì cái năng lượng đấy là năng lượng gì? Chỉ biết là năng lượng, đúng không? Thì cái năng lượng đó là năng lượng thanh điển vũ trụ. Vậy thì năng lượng thanh điển vũ trụ này nó là năng lượng gì? Nó là một loại năng lượng được tồn tại khắp mọi nơi ngoài vũ trụ. Nó được liên kết giữa các dải ngân hà, các hành tinh, con người. Nguyên tử đó là khoảng không giữa mỗi vật và mọi vật. Đó gọi là năng lượng vũ trụ. Và đối với chúng ta thì năng lượng vũ trụ nó rất là quan trọng. Vậy chúng ta thu được năng lượng vũ trụ như thế nào? Thì bằng cách đó là gì? Chúng ta sẽ hít sâu, chúng ta sẽ múa cầu. Và thêm một biện pháp nữa, đó là thiền định. Và bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách thứ ba, là cách tư thế ngồi để thiền định. Vậy thì tư thế ngồi thiền định chúng ta có thể chọn, đó là mỗi một người có một cách ngồi. Chúng ta sẽ ngồi, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn ba cách. Đó là cách thứ nhất là chúng ta khoanh hai chân vào nhau, và sau đó thì chúng ta thẳng lưng, và bàn tay phải của chúng ta ở dưới, bàn tay trái của chúng ta ở trên. Chúng ta bắt ấn tam muội, chúng ta để thẳng lên. Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai thì chúng ta sẽ ngồi bán kiết già, tức là gì? Một chân chúng ta khoanh lên như này, và một chân chúng ta bắt lên này. Đó, và sau đó thì chúng ta thẳng lưng của chúng ta, và chúng ta để bàn tay phải ở dưới và tay trái ở trên. Hai ngón tay cái chạm vào nhau, thẳng lưng. Đó là cách thứ hai. Và còn cách thứ ba thì cách này thì nó sẽ là hai chân của chúng ta đều bắt kiết già, nó tạo thành một cái chéo như này. Rồi thì bây giờ thì trước tiên các bạn muốn bắt được chiếc già thì chúng ta sẽ cho chân trái chúng ta lên trước, lên trước. Đó, chân trái lên trước, và chân phải chúng ta sẽ bắt lên sau. Chúng ta bắt chân phải lên. Như thế này là chúng ta đã ngồi thế thiền kiết già. Và
tay của chúng ta cũng từ từ để vào đây, hai tay tay phải ở dưới và tay trái ở trên. Chúng ta thẳng lưng và chúng ta gì từ từ nhắm mắt lại. Chúng ta thiền. Thiền là một trạng thái thả lỏng cơ thể, không nghĩ về tương lai, cũng không nghĩ về quá khứ, mà lúc đó chỉ có hiện tại thôi. Và chúng ta có thể chọn mọi tư thế để chúng ta thiền, nhưng nếu như chúng ta ngồi, chúng ta thiền là tốt nhất. Và khi chúng ta đạt đến trạng thái đó là vô thức, là nhập định đó các bạn, thì 10 phút của chúng ta thiền bằng 2 tiếng chúng ta ngủ. Chúng ta có thể khoanh chân kiết già, bán kiết già, khoanh chân kiết già, và hai tay chúng ta đỡ lên bắp ấn tam muội và hai chân tay cái để lên nhau. Cái mắt của chúng ta là cửa sổ của tâm hồn, từ chúng ta từ từ nhắm lại, thì mọi hoạt động của chúng ta đều khép lại, và bắt đầu chúng ta tập trung vào khoảng giữa của hai đầu lông mày ở giữa trán, và chúng ta bắt đầu thiền định. Vậy thì tại sao thiền định lại kinh khủng đến vậy? Bởi vì khi các bạn đạt đến trạng thái vô thức thì lúc đó các bạn đã thu được thanh điển vũ trụ, một nguồn thanh điển năng lượng dồi dào vào cơ thể của chúng ta. Và các bạn sẽ cảm thấy đau ở đâu đó, nhưng các bạn đừng lo lắng. Các bạn, khi chúng ta có một nguồn năng lượng vào rồi, cái sự đau đó nó sẽ được hoàn thiện, và chúng ta có một cái cảm giác sợ. Nhưng các bạn hãy đừng lo lắng, bởi vì khi chúng ta dõi theo, người thầy của chúng ta chính là hơi thở của chúng ta, và chính chúng ta là thầy của chúng ta. Và bạn vẫn cứ tinh tấn theo dõi, bạn sẽ thấy được rằng là những hình khối, những màu sắc rất là đẹp được hiện lên mắt, được hiện lên chúng ta nhìn thấy, nó vô cùng lý thú. Bởi vì gì ạ? Bởi vì năng lượng của chúng ta, tường nguồn của chúng ta đã được mở, luân xa của chúng ta đã được mở. Và lúc đó thì bạn cũng có thể nói chuyện với được các vị Phật, các đại Bồ Tát, các A-la-hán, hoặc các vị thần, thánh, tiên thiên như các bậc, các nhà ngoại cảm đã nói ở trên. Và lúc đó chúng ta thấy rằng là những điều kỳ bí trước kia và những điều bí ẩn lúc này nó không là bí ẩn nữa, mà trí tuệ của chúng ta lúc này nó lên một tầng mới, đó là trí huệ. Vậy thì thiền định, khi chúng ta thiền định thường xuyên, nó sẽ giúp cho chúng ta có thêm, đó là gì? Đó là tế bào gốc ở trí não được sinh ra thêm. Đó là nguyên do khi tế bào gốc được sinh ra. Vậy thì ngày hôm nay thì Đắc Kiên đã giới thiệu đến các bạn đó là cách chống Covid bằng và với góc nhìn là tâm linh. Thì rất là mong các bạn hàm thụ nó, áp dụng nó để chúng ta thu thật nhiều thanh điển vũ trụ, để chúng ta tăng sức đề kháng của chúng ta lên, chúng ta tăng nội lực của chúng ta lên, để chúng ta đẩy lùi dịch bệnh. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo với các chủ đề phụ nữ và phong thủy gia đình. Chủ đề thứ hai đó là những con số may mắn
đi cùng với nam sinh. Và chủ đề thứ ba đó là chủ đề bí quyết phát hiện người đối diện nói dối chúng ta. Và các bạn hãy nhấn nút đăng ký và nút chuông và comment bên dưới, và để không bỏ lỡ những chương trình sau của chúng tôi. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn.